Phu phụ kẻ buôn người, nơi rừng sâu núi thẳm này, ta vốn chẳng có cơ hội trốn chạy. Nếu không nhờ hai vị cô nương đưa ta vào thạch động này, đêm nay chẳng lạnh chết cũng bị dã thú phân thây. Hai vị cô nương chính là đại ân nhân của ta. Tỷ tỷ, giờ tính sao đây? Hi hi, ta thấy tỷ cũng chẳng còn nơi nào để đi rồi. Sợ kẻ buôn người tìm tới nên ta mới hù dọa chúng một phen. Nhất thời chúng chưa dám tìm đến nhà ta đâu, nên tỷ muốn dựa vào ta để lánh nạn có phải không? Nam cô nương nói đúng một phần, nhưng điều quan trọng hơn là ta thực lòng muốn báo đáp đại ân của hai người. Có lẽ cứu ta với cô nương chỉ là chuyện tiện tay giúp đỡ, nhưng với ta lại là ơn tái tạo. Ta từ nhỏ đã tập võ, công phu quyền cước cũng khá, chút ít chướng nghĩa cũng thông tường, bất luận việc gì ta cũng đều làm được. Thiếu nữ này tuổi tuy còn nhỏ nhưng tính cách kiên nghị, chịu được gian lại có chút võ nghệ trong người. Sau này ta vào thành có tỷ ấy trong nhà cũng yên tâm. Thế này đi, tỷ cũng đừng nhắc chuyện báo ơn làm gì, cứ coi như ta thuê tỷ về nhà làm công, sau này hàng tháng ta trả tiền công, tỷ thấy sao? Ta không cần tiền công, chỉ cần lo cơm ăn chỗ ở là được. Vậy quyết định thế nhé. Từ giờ ta là chủ của tỷ chính là người của ta. Nhà còn có nhị chủ và tam chủ nữa. Sau này tỷ chỉ cần nghe lời ba tỷ muội ta, lời của bất kỳ ai khác đều không cần bận tâm. Đã hiểu chưa? Tiểu chủ nhân, ta đã hiểu. Hi hi hi, tỷ cứ yên tâm. Thấy chủ nhân của tỷ tuổi còn nhỏ, nhưng bản lĩnh kiếm tiền vẫn rất khá đấy. Theo ta nhất định sẽ có thịt ăn. Ha ha, cười cái gì chứ? Muội xem, tỷ ấy vừa tới đã dùng bữa đầu tiên với chúng ta, đã có thịt thỏ để ăn rồi. Tỷ làm sao lừa tỷ ấy được? Nhị chủ nhân, đây thực sự là bữa ngon nhất của ta trong suốt một tháng qua. Cứ gọi ta là Thế Hoa được rồi. Ta gọi tỷ là Mục tỷ có được không? Gọi thế nào cũng được. Thực ra nhà ta nghèo lắm, ngày ngày đều ăn khoai lang, chỉ khi tỷ hái dược thảo vào thành đổi tiền, mua được gạo về mới có cơm trắng để ăn thôi. Tỷ, như vậy tỷ còn muốn về nhà muội không? Thế thì ta lại càng phải đi. Ta biết săn bán, sau này chúng ta sẽ có thịt ăn kèm khoai lang. Mục tỷ cũng bị người thân bán cho kẻ buôn người sao? Ấy, muộn rồi, mau chấm mắt một lát đi. Nửa đêm đầu ta canh, Mục Như Yên tỷ canh nửa đêm sau. Thế Hoa là ai? Ai đang gọi ta vậy? Hai tử, chớ có sợ, ta là vị tiên gia được phải tới ban cho con thiên phú. Thưa tiên gia, thiên phú là gì à? Là thứ có thể phá vỡ mọi lẽ thường và quy tắc. Hãy nói ra tâm nguyện của con đi. Tiên gia, con muốn học võ, con muốn bảo vệ tỷ và đệ đệ. Con bẩm sinh thể chất kém, không thể tập võ. Ta có một viên thần lực đan ở đây, uống vào sẽ có sức mạnh vô song. Đường đời sau này phải dựa vào chính con rồi. Sáng sớm hôm sau khi trời vừa ba người cùng tiến về Thanh Ngưu thôn. Ai cha, Thế Hoa, muội sao chứ? Sao ta cảm thấy không kiểm soát nổi sức lực của mình? Lẽ nào giấc mộng đêm qua là thật sao? Tỷ, muội không sao đâu, đều tại muội quá vụng về. Thế Hoa nhà ta không có vụng về đâu. Muội đi bộ đường núi xa như vậy một mình đã là rất giỏi rồi. Chúng ta nghỉ ngơi một lát, dù sao ở đây cũng không gặp phải mãnh thú đâu. Nam, Thế Hoa. Tỷ, là Gia đang gọi chúng ta kìa. Nam, Thế Hoa. Gia, chúng cháu ở đây. Khoảnh khắc ông nhìn thấy hai cháu gái, chẳng khác nào kẻ giếm lại được bảo vật đã mất bấy lâu. Các con không sao chứ? Gia, cháu không sao. Thế Hoa cũng không sao cả. Ông đừng lo lắng quá. Ha, đuổi kịp là tốt rồi. Tìm về được là tốt rồi. Nhà họ Liễu ta dù nghèo chết, đói chết, cũng không đời nào chưa bao giờ làm chuyện đó. Nam, tiểu cô nương này là ai vậy? Tỷ ấy là con của thợ săn trong núi. Khi săn thú bị thương ở chân, may nhờ hai tỷ muội cháu đi ngang qua cứu giúp. Thạch động chúng cháu trú chân đêm qua cũng là do Mục tỷ tìm thấy. Nếu không có tỷ ấy tương trợ, hai tỷ muội cháu sao biết cách qua đêm trên núi này được? Chúng cháu là giúp đỡ lẫn nhau thôi, chủ yếu vẫn là Liễu cô nương. Đảm đang, cô là ân nhân của nhà họ Liễu chúng tôi. Trong rừng sâu này nếu không có cô, hai đứa nhỏ này chắc chắn đã làm mồi cho hổ. Nếu cô đã chẳng còn người thân, sau này cứ ở lại Thanh Ngưu thôn chúng tôi mà định cư. Rõ ràng tỷ muội họ Liễu là đại ân nhân của mình, sao chớp mắt một cái mình lại trở thành ân nhân của họ rồi. Trở về thôn, cả thôn đều tụ tập trước cửa nhà họ Liễu. Tìm về được là tốt rồi. Đứa nhỏ ngoan hiền nhường này nếu bị bán vào nơi tăm tối không thấy mặt trời, chẳng phải là tổn đức lắm sao? Lão Lý gia, vì lo cho chúng cháu mà làm lỡ lần tới vào thành, cháu nhất định mời ông ăn bánh thịt.
Lòng người đều bằng thịt mà ra, lòng dạ Lưu Đại Phương kia lẽ nào là sỏi đá hay sao? Đứa trẻ lanh lợi đáng yêu thế này cũng nỡ đem bán. Đúng là trẻ không phụ mẫu thì không ai xót thương sao? Sao mấy đứa nhỏ biết sống thế nào đây? Nhưng dân thôn cùng Gia Gia sau khi Gia Gia tạ ơn cũng nhanh chóng ra về hết. Gia Gia, chuyện đại bá nương làm trước đây cháu đều nhẫn nhịn. Bà ta đánh đập Thế Hoa, Vân Đào, bà ta kéo người thôn Hồng Diệu tới gây hấn, cháu cũng nhịn. Bà ta rêu rao đặt điều trong thôn, cháu vẫn nhịn. Một là vì bà ta là bậc trưởng bối, hai là vì bà ta đang mang thai. Ba tỷ đệ cháu nhẫn nhịn tới mức này, ở lại được điều gì? Là bà ta vì mấy đồng bạc lẻ mà bán Thế Hoa. Thế Hoa chính là cháu gái ruột thịt của ông đấy, bị bà ta bán cho kẻ buôn người lấy 10 lượng bạc. Lần này nếu cháu vẫn tiếp tục nhịn thì lần sau Lưu Đại Phương kia có phải sẽ dẫn người tới tận nhà cướp người không? Kẻ buôn người đã nói rồi, hắn cũng rất ưng đệ cháu, dẫu trả giá cao hắn cũng sẵn lòng mua. Thôi được rồi, Nam Nam, ta biết trong lòng con đầy dẫy uất ức. Ta cũng biết là đại bá nương con đã làm sai. Ta đã mắng nhiếc bà ta trước mặt dân làng rồi. Bà ta cũng đã căn đoan từ nay về sau không gây khó dễ cho 3 tỷ đệ con nữa. Dẫu sao cũng là người một nhà, ngày tháng vẫn phải sống tiếp thôi. Nếu con thực sự làm dùm beng, người bẽ mặt vẫn là nhà họ Liễu chúng ta. 3 tỷ đệ coi họ là người thân, họ lại coi 3 tỷ đệ cháu như món hàng. Lần này cháu quyết không nhẫn nhịn nữa. Nếu Gia Gia không định thay chúng cháu làm chủ, cháu sẽ tìm đến lý trưởng, dẫu có phải bị xóa tên khỏi họ Liễu. 3 tỷ đệ cháu phải nương nhờ họ Liễu cũng được. Cháu cũng tuyệt đối không để Lưu Đại Phương kia được yên thân. Người chồng rất vợ đến tạ lỗi với cháu gái. Cháu gái không những không nhận, còn phản bác khiến đại bá câm nín, thậm chí đóng cửa không cho đại bá nương bước vào nhà mình. Ta là bậc bề trên, lẽ nào còn phải đi tạ lỗi với một đứa hậu bối sao? Bà đã gây ra cớ sự này, nếu không vì nghĩ đến con nhỏ, ta nhất định đã hưu thê, đổi kẻ ác. Hôm nay nếu bà không cúi đầu trước mặt Nam Nam và Thế Hoa, thì ta còn mặt mũi nào nhìn ai nữa? Trăm năm sau, bà bảo ta làm sao xứng suối vàng đối mặt với nhị đệ đây? Ha ha. Cháu à, việc này là do nương tử của ta đánh mắng thế nào, mong cháu hãy định đoạt. Năm nhà đầu, đại bá nương còn đầu óc có chút mới làm ra chuyện tài đình thế này. Cũng may Thế Hoa không gặp trắc trở gì, bằng không ta dù có chết cũng chẳng rửa hết tôi. Nay ta dẫn bà ấy tới đây để tạ tội. Con nói thế nào cũng được, tùy con trừng phạt. Đại bà nói nghe thật lọt tai, nhưng lại chặn hết đường lui của ta. Một kiểu cô nương như ta thì biết làm sao đây? Đại bà nếu thực lòng muốn bá nương tạ lỗi, thì nên mời một người đến làm chứng. Nếu không mời Lý Trí, ít nhất cũng phải mời thôn trưởng tới, để mọi người cùng chứng giám. Nghe đây, sau này nếu người đàn bà đó còn làm chuyện độc ác, ta còn có bằng chứng để nói lý. Chỉ có hai phu thê bà tới đây, sao gọi là tạ lỗi được? Chuyện này của thực là đứa cháu gái này của ta, lời lẽ thật sắc bén, còn đáng sợ hơn cả đòn roi của người lớn. Xem ra những lời nương tử nói không hoàn toàn là sằng bậy. Nam nhà đầu của thực rất khó đối phó. Là do đại bá Chu Toàn chưa tới nơi. Ta đi mời thôn trưởng tới ngày đây. Nam nhà đầu, chúng ta máu chảy ruột mềm, xương liệt ra sao vẫn là người một nhà mà. Ta còn chưa có khuất đâu, việc gì phải tìm người ngoài tới làm chứng. Nam nhà đầu, đại bá con là bậc trưởng bối, lời đã nói đến nước này rồi, con còn muốn thế nào nữa? Lưu Đại Phương, hôm nay con hãy đến trước linh sàng lão nhị thắp hương tạ tội. Sau đó hãy vì Nam và Thế Hoa nhà đầu, mỗi đứa tự tay may một bộ y phục. Từ nay về sau tuyệt không được đối xử tệ bạc với chúng nữa. Chuyện hôm nay coi như bỏ qua tại đây. Ha, con đều nghe theo lời. Việc bán Thế Hoa là do nương đã đồng ý mà. Sao bây giờ mọi người chỉ mắng mỗi con? Đồ phụ nhân thối tha, bà mau câm miệng cho ta. Ta về lấy hương đến sang tạ tội với lão nhị ngay đây. Không cần đâu, Nam nhà đầu. Loại ác nhân như bà ta chẳng có cách nào trừng trị nổi. Hôm nay có mọi người che chở cho bà thoát tội. Bà cứ đợi đấy, đợi khi ta đủ bản lĩnh, tuyệt không để bà được yên thân. Chuyện thắp hương cho phụ thân ta thì miễn đi, lúc này phụ thân ta chắc cũng chẳng muốn gặp bà. Còn việc may y phục lại càng không cần thiết. Đồ bà làm, 3 tỷ đệ chúng ta không có phúc phận để mặc. Chỉ có một điều duy nhất, hôm nay trước mặt Gia Gia và đại bá phải nói cho rõ ràng. Từ nay về sau người đàn bà tuyệt đối không được bước vào nhà ta nửa bước, cũng không được mưu tính bất cứ điều gì với 3 tỷ đệ. Lưu Đại Phương, người đang làm trời đang bà cũng có con cái cả rồi, đối xử với 3 đứa trẻ như vậy, bà không sợ của báo giáng xuống đầu con mình sao? Anh, nhà đầu kia, người dám nguyền rủa ta đến ngày sinh nở rồi. Ngươi nói lời đó mà nghe được à? Thế Hoa chưa còn cho chị ăn vô sự sao? Những gì cần nói ta đã nói hết rồi, cô đi. Hai huynh đệ vốn thân thiết từ nhỏ, không ngờ sau khi lão nhị qua đời sớm, quan hệ hai nhà lại trở nên thế này. Nhưng cũng may Vân Đào tuổi còn nhỏ, Nam và Thế Hoa sớm muộn cũng phải gả đi. Chỉ cần Vân Đào và Trường Anh vẫn giữ tình huynh đệ, thì nhà họ Liêu ta vẫn sẽ được thuận hòa. Gia, những lời cháu vừa nói với Lưu Đại trở về mong Gia hãy thật lại với nãi nãi một lần. Căn nhà này, sau này cũng xin nãi nãi đừng ghé tới nữa. Hai tử, hãy nhớ lấy, dẫu có oán hận hay giận dữ, nhân cuối cùng vẫn là thân nhân. Tỷ, sau này người đàn bà xấu đó không tới nhà ta nữa phải không?
Hi hi, đúng vậy, sau này đã có Mục Như Yên ở đây rồi, dám đến thì cứ đánh gãy chân. Vậy còn Trường Anh ca thì sao? Huynh ấy có thể tới không? Vân Đào có muốn huynh ấy tới không nào? Vân Đào không muốn, Vân Đào chỉ muốn Hồ Tử và Tiểu Đông tới chơi thôi. Không muốn Trường Anh ca tới đâu. Vậy sau này cũng không cho huynh ấy tới nữa. Chúng ta vào bếp thôi, xem Thái lão lão đã làm món gì ngon cho chúng ta nào. Mục Như Yên, cô đã làm gì Thái lão lão của ta vậy? Dẫu ta có vô lễ đến đâu cũng không bao giờ vô lễ với người già. Chắc là Thái lão lão đang đau lòng thôi. Thái lão lão ơi, người đừng sau này bà nương không bước vào cửa nhà ta chẳng phải tốt sao? Đỡ phải rước thêm chuyện thị phi. Vậy còn nãi nãi của con, nãi nãi con cũng định không nhận nữa sao? Nha đầu con giờ cũng đã lớn, đã có chủ kiến, ta cũng đã đến tuổi bị người ta chán ghét, chẳng quản được nhiều như vậy nữa. Nếu con không nhận nãi nãi thì cũng đừng nhận ta luôn đi. Từ nay về sau cũng đừng gọi ta sang trông Vân Đào nữa. Thái lão lão không cần Vân Đào nữa sao? Vân Đào cần Thái lão lão mà. Vân Đào muốn cùng Thái lão lão ăn bánh thịt, ăn thịt thỏ. Đây là phần tỉ tỉ để dành cho Vân Đào. Con muốn cùng Thái lão lão ăn nhé. Khoai lang chín rồi, mau dùng bữa thôi. Dùng bữa trưa sao Nam mau lại xem đậu. Lần này lại bị Thái lão lão của trách. Ta nói nha đầu con, có chút tiền là tiêu xài hoang phí. Mua đống đậu phụ thối này về làm cái gì không biết. Vân Đào và Thế Hoa còn nhỏ, không ăn được thứ này đâu. Hi hi hi, Thái lão lão ơi, con có việc cần dùng việc gì chứ? Ta có nghe lão lì nói rồi. Con chỉ thấy gia đình kia tội nghiệp nên mới mua giúp. Con còn đi thương xót người khác sao? Trong thôn này còn có đứa trẻ nào đáng thương hơn ba đứa các con không hả? Liễu Nam Nam không đáp và bắt đầu phân chia công việc. Cô và Thế Hoa cùng nhau thái thành những miếng vuông vức nhỏ bằng đầu ngón tay. Cả một túi lớn gia vị đều đưa cho Mục Giao cho cô ấy nghiền thành bột. Lại đem lá thủ du băm nhỏ. Đến lúc cần dùng sẽ ngay cả Vân Đào cũng chạy đôn chạy đáo giúp bê đồ. Nam Nam nhà đầu, con định làm gì thế? Đống đậu phụ đã bốc mùi này mà con còn biến thành hoa được chắc? Hi hi, hoa thì không biến được nhưng có thể thành món ngon. Thái lão lão ơi, nhà người có vòi nhỏ để muối dưa không? Cho con mượn 2 cái có được không ạ? Để ta về nhà lấy cho con. Ta cũng muốn xem nhà đầu con định giở trò gì đây. Giờ ta chuẩn bị làm công thức bí truyền, không ai được nhìn trộm đâu nhé. Thái lão lão ơi, đây là thất vị hương con tự chế. Nếu người muốn ít mang về để xào nấu, chỉ cần cho một chút thôi là món ăn sẽ thơm ngon bội phần. Đặc biệt là khi làm món thịt mà cho thứ này vào, thì quả thực là mỹ vị. Con nói làm thịt cho ngon sao? Có thịt thì dẫu không cho gì cũng đã ngon lắm rồi. Một năm ta có mấy lần được nấu thịt đâu chứ. Tỷ tỷ của con đã nói rồi, khi nào kiếm được tiền sẽ mua thịt cho Thái lão lão ăn hàng ngày. Thái lão lão cứ cất kỹ thất vị hương này đi ạ. Mấy ngày sau, Liễu Nam Nam gánh 2 vò đậu phụ chuẩn bị vào thành. Con cần dặn dò Như Yên, Mục tỷ tỷ, vết thương của tỷ cũng đã phục hồi rồi. Thế Hoa và Vân Đào đành cậy nhờ tỷ chăm sóc, không chỉ phải bảo vệ sự an nguy của 2 đứa nhỏ, mà còn phải lo liệu hết việc nhà cửa giúp ta. Muội muội này của ta sau này cần phải được làm việc nặng, tay chân thô ráp thì sau này không còn xinh đẹp. Vậy trừ Thái lão lão ra, kẻ nào muốn bước chân vào nhà thì đều phải hỏi cho rõ ngọn ngành là việc gì. Nếu là nãi nãi hay bà nương tới, bất luận thế nào cũng không được cho vào cửa. Đã hiểu rõ chưa? Ta đã hiểu rồi. Quả là người có thể dạy bảo được. Tỷ tỷ, việc nhà muội đã làm quen tay rồi, cứ để muội làm không sao đâu. Đó là trước kia không còn cách. Nay nhà ta đã có người giúp việc rồi. Mấy việc này muội có thể không làm thì đừng làm. Muội chẳng phải thích theo thùa sao? Cứ chuyên tâm làm việc đó. Lúc rảnh rỗi thì dắt Vân Đào đi đọc sách. Nữ nhi đọc thêm chút sách vở luôn là điều tốt. Tỷ tỷ, nếu món đậu phụ này bán được tiền, tỷ hãy mua cho muội ít khung thiêu và chỉ nhé. Nếu không bán được tiền thì chỉ cần mua vài cuộn len đan mũ là được rồi ạ. Mục tỷ tỷ, tỷ có cần món gì? Ta cũng chẳng thiếu thứ gì, chỉ là sách trong nhà thực sự quá ít ỏi. Nếu có thể, Nam Nam có thể mang về cho ta một cuốn sách không? Ồ, tỷ muốn sách gì? Làm phiền Nam Nam, cô nương giúp ta tìm mua một cuốn Tôn Tử Bính Pháp. Loại binh thư này ở trấn em rằng chẳng biết có hay không. Nếu có bán ta sẽ mang về cho tỷ. Vạn nhất không có, tỷ cũng đừng nghĩ là ta hẹp hỏi nhé. Tất nhiên là không rồi. Đa tạ Nam Nam. Nếu có thể, hãy mua thêm vài sấp giấy về nữa. Đã đến lúc Thế Hoa và Vân Đào cần tập viết chữ đàng hoàng rồi. Tỷ của thư tin tưởng ta đến vậy sao? Rằng món đậu phụ này có thể bán được giá cao. Đều là những món đồ đắt đỏ cả đấy. Nam Nam cô nương, ta tin tưởng cô. Món đậu phụ thối thời xưa đến chó vào tay tiểu cô nương này không chỉ thơm ngon mà còn mang đi bán. Thậm chí còn định dựa vào nó để gây dựng cơ đồ, làm giàu thoát nghèo. Nha đầu kia, chẳng phải nấm linh chi của người đã bán cho y lại tới đây làm gì nữa? Xem ra lần trước không bán cho Túy Tiên Lầu. Huynh ấy vẫn còn đoán trách ta đây. Hi hi, tiểu ca ca đừng giận mà. Muội ở đây còn có thứ tốt hơn cả linh chi. Huynh có muốn xem thử không?
Tí tiên lầu chúng ta có dưa muối riêng rồi. Thứ của nhà nông các muội cứ mang ra ngoài chợ mà bán đi. Đây không phải dưa muối thùng đâu, là món cực kỳ mỹ vị, rất đậm đà đó. Đây là cách ăn truyền từ kinh thành tới đây nhé. Huynh có muốn nếm thử trước không? Tiểu ca nhìn xem, giờ cũng chẳng phải lúc từ lâu nữa không có khách. Huynh hãy ra cửa sau bếp đi, muội mời đại chủ cùng nếm thử. Nói trước nhé, lát nữa đại chủ không lấy. Muội không được ở đây quấy rầy đâu đấy. Để trưởng quý biết ta sẽ bị phạt. Đa tạ tiểu ca ca, Huynh yên tâm, muội tuyệt đối không gây rắc rối cho Huynh. Chỉ cần đại chủ nếm thử một chút, nếu nói từ lâu không dùng được, muội sẽ rời đi ngay lập tức. Hi hi hi, đại chủ, người xem món chao này từ lâu có cần không à? Sao lại không chứ? Món đơ cơm đậm đà thế này, dù là ăn với mặn thầu hay mì sợi đều là cực phẩm mỹ vị. Hi hi, đại chủ của không hổ danh là đại nếm đã biết nước chao này thơm ngon, là món đưa cơm hiếm có khó tìm. Ngươi có bao nhiêu ta lấy hết bấy nhiêu. Trước tiên cứ bán trong 7 ngày, xem mức độ yêu thích của thực khách thế nào. Về sau mỗi tháng ta đều sẽ đặt hàng. Có được đơn hàng lớn của Tí Tiên lầu sau này người trong trấn ăn quen rồi, chỉ cần làm chao thôi ta cũng nuôi được đệ muội. Nha đầu, đậu phụ này giá 2 văn 1 cân, món chao này của ngươi cũng chỉ thêm chút gia vị, vậy thì 3 văn 1 cân, không để ngươi chịu thiệt chứ. Trời đất ơi! Người tính theo giá dưa muối sao? Đây là đậu phụ chứ không phải cải bẹ xanh. 3 văn 1 cân mà người cũng nói ra được sao? Ít nhất phải 10 văn, được thì làm ăn. Không được ta lập tức đi. Tiểu cô nương, người đang nói mê đấy à? Trên đời này làm gì có kẻ ngốc bỏ ra 10 văn tiền để ăn 1 cân đậu phụ, lại còn là đậu phụ thối. Đại thúc cũng không bắt nạt người nhỏ, 3 văn là được rồi. Nếu người thấy món chao của ta chỉ đáng giá 3 văn, với thân phận đại chủ, em rằng cũng không có chọn món ăn 3 văn này. Muội đổ đi giúp người vậy, cáo từ. Cái nhà đầu này, cha không bán nữa sao? Nói cho người biết, nếu Tí Tiên lầu mà không lấy, thì các tiểu lầu khác trên trấn cũng không dám nhận đâu. Vậy ta để lại tự mình ăn cũng vui, còn hơn là đưa cho kẻ không biết nhìn hàng. Tại bàn cạnh cửa sổ tầng 2 của có một nam tử đang chứng kiến toàn bộ cuộc nói chuyện với đại chủ. Ha ha ha, tiểu nha đầu này vẫn thật là có cá tính. Vị đại chủ này còn là kiến thức quá nông, đó là có người sẵn lòng bỏ 10 văn ăn đậu, thậm chí còn có bỏ ra một lá vàng để mua một cái bánh bao thịt nữa kia. Ố, vừa nãy thứ đỏ tươi mà đại chủ của các người ấy ăn kèm với mặn thầu là món gì ngon miệng, cho ta một đĩa. Từ lâu chúng ta có món này sao? Tiểu nhân đi lấy cho ngài ngay đây. Đại chủ, món ăn đỏ tươi người vừa dùng đó. Lý công tử ở tầng 2 nói muốn một đĩa. Chết tiệt, biết thế ta đã không ăn ở đây. Vị Lý công tử này tính tình vốn quái đản, thích làm khó người khác. Mau đi đuổi theo nhà đầu lúc nãy về đây. Nói là món chao của nàng ta 10 văn 1 cân, chúng ta mua 1 cân. Liễu cô nương, món chao của muội chúng ta mua 1 cân. Đây là 10 văn tiền, mau đưa cho ta. Ơ kìa, vừa rồi đại chủ của các huynh còn nói không cần, sao giờ lại chẳng qua có một vị đại công tử nhìn thấy đại chủ ăn chao ngon lành quá, nhất thời tò mò cũng đòi ăn cho bằng được. Từ lâu chúng ta lại không có thứ này, đành phải tìm muội để mua thôi. Hi hi, tiểu ca ca, huynh đã giúp muội, nếu nói bán 1 cân cho huynh cũng không thành vấn đề. Nhưng món chao này là do trưởng bối nhà muội làm, lúc đi có dặn dò phải bán hết 20 cân cùng lúc, tuyệt đối không được bán lẻ, nếu không sau này việc làm ăn sẽ khó bề xoay sở. Muội chỉ là một tiểu cô nương, thực sự không dám làm trái lời trưởng bối, hay là huynh đi hỏi đại chủ xem còn lấy cả 20 cân không? Trời ơi, muội làm sao có thể buôn bán kiểu đó chứ? 10 văn 1 cân muội còn không chịu, lại còn bắt từ lầu ta mua hết 20 cân sao? Ây da, tiểu ca ca đừng có hung dữ thế, đáng sợ quá đi. Thay vì ở đây mắng muội, chi bằng huynh mau về hỏi đại chủ xem có được không? Kẻo lát nữa vị công tử kia nổi giận mắng người đó. Muội cứ ở đây mà đợi đấy. Hi hi hi, muội đợi huynh. Tiểu nhị nhanh chóng thuật lại lời của nam nam cho đại chủ cũng tức giận không hề nhẹ. Con bé này lại còn dám tống tiền chúng ta. Đi trả lời Lý công tử là thử đó khó ăn chết đi được. Từ lâu chúng ta đổ hết đi rồi, sao vẫn chưa mang lên cho bổn thiếu gia hả? Ta nói cho các người biết, ta đã thấy rất rõ rồi. Các ngươi có tận 2 vỏ cơ mà. Hôm nay bổn thiếu gia nhất quyết phải ăn món đó, không thèm ăn nữa. Hay là chúng ta cứ mua đi đại chủ, tổng cộng cũng chỉ có 200 văn, tiền thưởng Lý công tử cho còn nhiều hơn chỗ này. Đại chủ còn có đường lui, nghĩ rằng vì Liễu Nam mà làm Lý Nguyên Tố nổi giận thì không đáng. Đi, lấy 200 văn mua hết chỗ chào đó đi. Nói với nàng ta là chỉ lần này thôi, sau này đừng hòng bước chân vào cửa Tí Tiên lầu nữa. Đây là 200 văn, muội đến đi rồi mau đưa trao cho ta. Muội không cần đếm. Nàng mỉm cười, tôi giờ lấy 2 cái vỏ ra. Hi hi hi, muội sao có thể không tin tiểu ca chắc chắn sẽ không đưa thiếu đâu. 2 cái vỏ này coi như muội tặng không lấy. Nhưng nói trước nhé, lần sau mua trao, các huynh phải tự mình chuẩn bị đồ được đấy. Còn có lần sau sao? Đại chủ đã nói rồi, tuyệt đối không cho muội đến đây nữa. Mau đi, mau đi, đầu danh ma như muội làm ta sốt ruột quá. Huynh cứ đợi mà xem, 20 cân chao này và đến hậu chủ, đại chủ của các huynh chắc chắn sẽ nghe theo lời muội. Mỗi bàn một đĩa làm món ăn kèm đem bán.
Bán trao thuận lợi như vậy, đôi mắt Liễu Nam Nam cười híp. Trước tiên đi tìm Lưu đại phu và mua ít thuốc công dụng cho trẻ nhỏ để sẵn trong nhà. Ngay lúc này, tiểu nhị của Túy Tiên lầu lại đuổi theo. Liễu cô nương, chờ đã. Lẽ nào là chỗ trao đó? Khi mang vào hộ cái lão đầu bếp mập mạp kia lại hối hận rồi sao? Tiền đã vào tay không thể bay mất. Muốn trả hàng, không có cửa. Liễu Nam Nam vờ như không nghe thấy, ba chân bốn cẳng chạy thật nhanh. Muội chạy cái gì chứ? Mua đất bán đoạn rồi, không có chuyện trả hàng đâu. Mua đất bán đoạn cái gì chứ? Muội coi đây là sòng bạc. Ta gọi muội không phải để trả hàng. Chút chuyện làm ăn có 200 vạn, Túy Tiên lầu chúng ta mà thèm trả lại sao? Vậy huynh gọi muội làm gì? Mệt chết muội rồi. Dĩ nhiên là chuyện tốt rồi. Lý công tử ăn món chao của muội thấy rất thích. Muốn gặp mặt muội một lát. Liễu Nam Nam cũng không nghĩ thực khách thấy ngon muốn gặp đầu bếp cũng là chuyện thường tình. Có cơ hội này, con có thể quảng bá thêm cho món chao nhà mình. Đi thôi. Ây da, con nhà đầu này đúng là lại gọi ta quay về. Thôi bỏ đi, không chấp nhặt với một tiểu cô nương. Lý công tử, vị này chính là Liễu cô nương làm ra món chao à? Trời đất ơi, đây chẳng phải là Lý béo bở gặp ở miếu thổ địa sao? Thì ra vị đại công tử đòi ăn chao chính là huynh ấy. Thật đúng là có duyên mà. Hi hi, Liễu cô nương không nhận ra ta sao? Cừu béo, chào huynh nha. Ta đang gọi nó đấy chứ. Đã lâu không được ăn thịt cừu, vừa nhìn thấy đĩa thịt cừu này không tự chủ được mà muốn cất tiếng chào một câu. Muội vẫn luôn muốn cảm tạ huynh và Hứa công tử, chỉ tiếc thân phận của muội không tiện đường ghé phủ. Nha đầu này rõ ràng là gọi đĩa thịt trên bàn. Thật là một nha đầu danh ma, lại coi ta là cừu béo rồi. Lý công tử, đây là lần đầu tiên Liễu cô nương mang chào đến Túy Tiên lầu chúng ta. Nếu ngài có điều gì thắc mắc cứ hỏi nàng. Tiểu nhân xin phép lui xuống trước. Liễu cô nương mời ngồi. Đã dùng điểm tâm chưa? Cùng dùng một chút nhé. Muội đã dùng bữa sáng rồi. Lý công tử thích dùng chao sao? 20 cân muội vừa làm xong đều đã bán cho Túy Tiên lầu rồi. Nếu công tử muốn mua, ít nhất phải đợi nửa tháng nữa mới có. Ta rõ ràng là tìm nàng đến hỏi xem món chao này làm thế nào. Sao giờ lại biến thành ta đang đặt hàng nàng rồi? Món chao này của thực mỹ vị, dùng ăn cùng cháo rất tốt. Hay trưởng bối trong nhà ta mấy ngày nay ăn uống không ngon. Ta muốn mua một ít mang về cho người dân mới tìm nàng hỏi xem gồm những nguyên liệu gì. Ngoài đậu phụ ra thì gia vị cũng đều là thứ thường thấy trên thị trường. Lý công tử yên tâm, đây đều là thực phẩm thuần tự nhiên, không vấy bẩn, tuyệt đối an toàn. Ngoại trừ trẻ nhỏ, những người khác đều dùng được. Người cao tuổi cũng có thể ăn bình thường. Hôm nay ta cứ mua một ít tại Túy Tiên lầu mang về cho người nếm thử, tháng nữa có mẻ mới. Hãy mang 10 cân đến Lý phủ nhé. Hi hi, 10 văn 1 cân, giá trẻ nhau. Tiền đặt cọc này muội không thu đâu. Trên người ta không mang theo 100. Vậy lấy thứ này làm vật làm tin đi. Đang nói không lấy tiền cọc thì không lấy. Chúng ta là muốn làm ăn lâu dài, quy củ vẫn nên định rõ ngay từ đầu thì tốt hơn. Ha ha ha. Ây ra, kiểu tài mê như nàng cũng có lúc nói quy củ sao? Bản cô nương đời này, tính cả kiếp trước cũng chỉ mới lừa một mình huynh thôi đó. Vị biểu ca Hứa Nguyện kia cũng chỉ là tiện thể thôi. Hi hi, món chao này là một mình nàng gánh từ nhà vào thành sao? Ta nói này tiểu cô nương, mỗi ngày nàng vất vả như vậy để làm thấy nàng rất thông minh. Hay là vào Lý phủ làm nha đầu cho ta đi. Làm nha đầu của Lý công tử thì không cần đâu ạ. Sau này mỗi tháng muội sẽ mang 10 cân chao đến phủ, coi như báo đáp ơn tri ngộ của Lý công tử. Làm phiền công tử dặn trước với chủ phòng trong phủ, kiểu muội mang chao tới mà không ai nhận thì phiền lắm. Đừng có quê nha. Chủ quán, Lý Thẩm dạo trước đâu rồi à? Lý Thẩm bị cho thôi việc rồi. Cô nương cần bao nhiêu đậu phụ để tôi cân cho. Nghĩ đến hôm chia tay hôm đó, Liễu Nam Nam cảm thấy lòng mình mềm. Đó là ánh mắt trìu mến của một người mẹ nhìn con mình. Lý Thẩm sống ở đâu vậy à? Cô nương là thần thích của bà ấy sao? Nhà bà ấy ở ngõ Hậu Tứ, 3 đứa nhỏ, mỗi đứa cầm trong tay một không. Nghe thấy tiếng gõ cửa liền sợ hãi. Đã mang bà trong thôn mỗi ngày đều ép chí còn muốn bắt một đứa trẻ đi ra cho bọn buôn người để trừ nợ. Lý Thẩm có nhà không à? Nương tôi không có nhà, muội có việc gì không? Muội là bạn của Lý Thẩm, có thể cho muội vào nhà không? Mời muội vào, vì thường xuyên có người xấu đến gõ cửa nên ban ngày nương không cho mở cửa đâu. Tỷ đây là Đinh Đại Tú, đây là muội muội Nhị Tú và đệ đệ Thạch Đầu. Hi hi, muội tên là Liễu Nam Nam. Trước đây muội hay mua đậu phụ của Lý Thẩm, hôm nay ghé qua không thấy bà ấy nên muội qua đây hỏi thăm, không biết Lý Thẩm hiện giờ làm việc ở đâu. Ôi, nương giờ toàn làm những việc vặt tạm thời thôi. Hôm nay là đi rửa bát thuê ở tủ lầu ạ. Muội mau vào trong phòng đi, đừng để gió thổi chúng lại phát bệnh đấy. Vậy muội vào đây. Nam Nam nhận thấy giọng của Nhị Tú vừa nhỏ vừa yếu, rõ ràng là bệnh nặng chưa khỏi. Đầu cũng muốn vào theo nhị, nhưng đại tỷ chưa lên. Cậu bé ngoan ngoãn đứng sau lưng đại tỷ, chỉ là đôi mắt cứ nhìn chằm chằm vào, rồi lại nhìn cái giỏ chơi vẫn còn thoang thoảng mùi thịt thơm bay ra. Cái này cho Thạch Đầu ăn này. Thạch Đầu nhìn bánh thịt bọc trong lá sen mà thèm chảy nước miếng. Định đưa tay ra nhưng lại nhìn đại tỷ rồi đứng im. Thật là một đứa trẻ ngoan và hiểu chuyện. Không sao đâu, cầm lấy ăn đi. Làm vậy sao được ạ? Muội đến nhà tỷ mà ngay cả bát nước đường cũng chưa được uống, sao bọn tỷ nỡ ăn đồ của muội được? Hi hi, có gì đâu mà. Muội đến nhà thăm thì đương nhiên phải mang quà rồi. Kia lúc bánh còn nóng, mau cầm lấy dùng đi.
Đại tú lúc này mới nhận lấy rồi đưa cho Thạch Đầu. Thạch Đầu, cầm lấy vào ăn cùng nhị tỷ đi. Đại tú tỷ, vì sao Lý Thẩm lại bị Đậu Phụ Phường đổi việc vậy? Ôi, sáng mấy ngày trước, nhị tú bị phát sốt, mẫu thân vội vàng cõng muội ấy đến y quán, đợi khám đại phu và uống thuốc xong mới đến Đậu Phụ Phường thì đã là buổi trưa rồi. Chủ quán cai nghiệt đó liền mắng mẫu thân một trận xối xả, nói bằng nghỉ làm không lý do rồi đổi việc luôn, thậm chí tiền công nửa tháng cũng chỉ trả cho có 7 ngày thôi. Thế đạo này, người nghèo thật khó sống. Đại tú tỷ nói thường xuyên có người xấu đến nhà. Là hạng người nào vậy à? Nghe thấy lời này, Đinh Đại Tú theo bản năng liền run rẩy. Là bọn cho vay nặng lãi, nương vì muốn có tiền chữa bệnh cho muội muội đã vay 5 lạng bạc. Rõ ràng đã nói là 3 tháng sau trả 8 lạng. Vậy mà mới chưa đầy nửa tháng, chúng đã ngày ngày đến cửa đòi tiền, nói là sắp hết năm rồi, nợ nần không thể để sang năm mới, lại còn đòi đủ 8 lạng bạc. Nếu mùng 8 tháng chạp không trả được thì sẽ bắt tỷ hoặc muội muội đi trừ nợ. Nương không còn cách nào, đành phải tranh thủ mấy ngày này dốc sức kiếm tiền. Lý thị, mau ra đây, đến lúc trả bạc rồi, còn không ra, tin là bọn ta phá cửa không hả? Nhị tú, để muội tuyệt đối đừng ra ngoài, đừng sợ, sắp về rồi. Ây, ngoan, đệ muội phải nghe lời, cứ ở đây ăn kẹo đi, đừng có khóc, người xấu tưởng nhà không có ai, một lát sẽ đi thôi. Một trận đập cửa dữ dội kèm theo tiếng cười lạnh của mấy kẻ vô lại. Lý thị, trốn được mù một chứ không trốn được rằm đâu, mau ra đây cho ta. Không có tiền cũng chẳng sao, bất kể là đại nha đầu hay nhị nha đầu nhà ngươi, đưa cho bọn ta một đứa làm vật gán nợ là được. Ha ha ha. Đinh Đại Tú run rẩy nhìn chằm chằm vào cánh cửa lung lay đang hỏi Liễu Nam Nam, lại như đang lẩm bẩm tự nhủ. Muội nói xem, nếu tỷ đi theo chúng có thực sự không đến nhà tỷ nữa không? Nương rửa bát cả ngày mới được 10 mấy văn tiền, căn bản không thể kiếm đủ 8 lạng bạc đâu. Tỷ là đại tỷ phải bảo vệ đệ muội mình nên đưa tỷ cho chúng mới đúng. Đinh Đại Tú nói xong liền quay đầu nhìn Nam Nam. Chỉ thấy nàng không biết từ lúc nào đã vác trên vai một con nói mét gì thế. Nương muội vì 3 đứa mà chịu bao nhiêu khổ cực, bao nhiêu mệt nhọc cũng cam lòng, đưa tỷ cho chúng chẳng khác nào sống sờ sờ khét đi tâm can của mẫu thân. Tìm lấy thứ gì đó để phòng thân trước khi nương tỷ về. Ngôi nhà này sẽ do muội bảo vệ. Đinh Đại Tú nhìn Liễu Nam Nam, rõ ràng nàng còn thấp hơn mình một chút. Khi nói những lời này lại chẳng giống một đứa trẻ chút nào. Đại Tú nghĩ muội ấy nói đúng, chúng ta không được yếu đuối. 2 năm trước, tại ngõ này, Lưu bà 10 lạng bạc chữa bệnh cho cháu. Kết quả 3 tháng sau bọn chúng đòi trả 15 lạng. Lưu bà không trả được, con dâu bị chúng bắt đi. Nghe nói không lâu sau bà cũng qua đời. Đứa nhỏ cũng bị đưa đi nơi khác, từ đó không còn tin tức gì nữa. Nam Nam, muội cũng vào trong kẻ để muội bị liên lụy được. Ở đây cứ để tỷ trông chừng là được rồi. Ây, thời đại này đã ép bọn trẻ đến mức nào rồi? Tiểu muội thế hoa của mình chỉ mới 6 tuổi, mà quán xuyến việc nhà còn chu toàn hơn cả người lớn. Đinh Đại Tú này nhiều nhất cũng chỉ 10 tuổi, vậy mà vì bảo vệ đệ muội lại muốn nộp mình cho bọn buôn người. Hiện giờ ta đang ở trong nhà tỷ, nếu chúng xông vào cướp người, tỷ nói không liên quan đến ta, chúng cũng chẳng tin đâu. Lũ ác nhân ngoài kia, sao chúng có thể để tâm đến một tiểu cô nương chứ? Hay là chúng ta cùng nhau trông chừng đi. Đinh Đại Tú vẫn còn do dự, bản tính lương thiện, cảm thấy để khách đến nhà rơi vào hiểm cảnh là điều không nên chút nào. Hi hi, việc trốn tránh vốn không phải phong cách của Liễu Nam Nam ta. Phá cửa ra cho ta, hôm nay không trả tiền thì bắt cả 2 tiểu nương tử này đi cho ta. Nợ tiền của Lưu lão ngũ ta không trả lại còn dám trốn, đúng là gan to bằng trời rồi. Ta thấy Lý thị kia tuy có tuổi rồi nhưng eo lưng lại khá thon, hay là đưa cả bà ta và 2 đứa nhỏ đi lui một thể. Ha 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 ha. Bọn chúng ngày nào cũng tới quấy rối nhà Lý Thẩm. Đã bảo quan chưa à? Quan sai không quản sao? Lưu lão ngũ là đệ đệ của tiểu thiết huyện lệnh, ai thèm quản những người nghèo khổ như chúng ta chứ? Việc vay nặng lãi vốn là chuyện riêng, có lên công đường cũng chẳng có lý lẽ gì đâu. Nếu thực sự như vậy, chẳng phải là ép người ta vào đường cùng sao? Nhị Tú, Thạch Đầu, bất kể bên ngoài có động tĩnh gì, đệ muội tuyệt đối không được ra ngoài. Tỷ, muội sợ lắm. Đừng sợ, trông chừng đệ cho tốt, có tỷ ở đây rồi. Ha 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 ha, thật là buồn cười chết ta mất. 2 tiểu nha đầu các ngươi, bà cũng định cầm dao múa gậy với bọn ta sao? Lý thị đâu? Bảo bà ta mau ra đây, bắt 2 tiểu nha đầu ra chặn cửa. Là ý gì đây? Hay là Lý thị định đem bán 2 đứa bay luôn rồi? Nương ta không bán con đâu. Các người nói lời không giữ lời, rõ ràng đã hẹn cho vay 3 tháng, dựa vào đâu giờ đến đây đòi nợ?
Ha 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 ha, ai nói với ngươi là 3 tháng? Ta muốn đòi lúc nào là quyền của ta. Hôm nay không trả tiền thì sẽ đưa nhà đầu này đến chỗ bọn buôn người trừ nợ. Đinh Đại Tú bị bộ dạng hung ác đó dọa cho sắc. Dù sao vẫn chỉ là một tiểu lời vừa rồi đã vắt kiệt hết dũng khí của nàng rồi. Nương ta không có nhà, các người hãy quay về trước được không? Hi hi, thực sự không có nhà sao? Vậy thì bọn ta sẽ ở ngay đây chờ bà ta về. Đồ nhãi danh, mau bê mấy cái ghế ra đây cho các đại gia. Đinh Đại Tú sợ hãi không dám Nam nhanh nhẹn bê một cái ghế dài ra. Hừ, tiểu nha đầu, ngươi là ai? Chẳng lẽ Lý Thị còn có một đứa con riêng sao? Liễu Nam Nam lạnh lùng nhìn hắn, không biết có phải ảo giác không? Lưu Lão Ngũ đột nhiên cảm thấy như đang bị dã đến mức hắn không dám nhìn thẳng vào mắt Liễu Nam Nam. Con nhà đầu này nhìn người thật đáng sợ. Có phải con cái nhà Lý Thị không? Nếu không phải thì mau cút đi cho ta. Nam Nam, muội mau rời khỏi đây đi, gọi nương về giúp tỷ được không? Liễu Nam Nam đang suy nghĩ liệu ở đây cùng ba tỷ đệ thì tốt hơn hay đi tìm Lý Thẩm về thì một tên hắn tử đột nhiên bước tới. Con nhãi kia, cút ra ngoài cho ta. Ngươi thực sự dám động dao sao? Xông lên, đánh hai đứa nhãi này cho đến khi chúng sợ mới thôi. Hôm nay nếu không dạy bảo được hai đứa nhãi danh này, họ Lưu của ta sẽ biết ngược lại. Liễu Nam Nam vô tình nhìn thấy trên bờ tường có một cậu bé mập mạp đang chứng kiến mọi chuyện đang xảy ra trong sân. Cứu mạng với, có người hành hung trẻ con rồi, có kẻ sàm sỡ, vô lễ quá đi. Nha đầu thối, kêu loạn cái gì? Ai phóng hỏa? Ai sàm sỡ ngươi? Nhìn cái bộ dạng gầy nhom như mầm mướp của người xem. Đồ khốn, cậu bé mập trên tường biến mất. Bên ngoài cuối cùng cũng vang lên tiếng của người là Lý Thẩm. Có chuyện gì vậy? Sao lại ồn ào đánh đấm thế kia? Mau vào xem đi, đừng để ba đứa trẻ ở nhà gặp chuyện gì. Đại Tú, chuyện gì thế này? Lưu bà, Tần Gia Gia, mau gọi nương con về với. Kẻ xấu lại đến nhà quấy phá rồi. Lưu Lão Ngũ tự nhận là mặt dày, bị bao vây chứng kiến tiểu cô nương, hắn vẫn cảm thấy thật mất. Tiểu Ngũ tử, ngươi lại làm chuyện thất đức này phải không? Lý Thẩm mới vay tiền ngươi có mấy ngày mà ngươi đã ép gia đình góa phụ nhà người ta thế này sao? Ôi trời đất ơi! Ở đâu ra cái bà già lắm chuyện này? Đúng là sức chiến đấu đáng nể. Ngay cả đám du côn này mà cũng dám mắng. Ta đang làm việc chính đáng đấy. Thiếu nợ thì phải trả tiền, đó là lẽ trời. Tú Nhi của Đại Tú thấy mẫu thân chịu uất ức liền bật khóc nức nở, lao đến ôm lấy Lý Thẩm. Hai mẹ con ôm nhau. Đinh Nhị Tú nghe thấy tiếng nương cũng giơ tay đệ đệ chạy ra ngoài. Bố mẹ con đều khóc giống lên. Tội nghiệp thay, nhà Đinh phu nhân không có lấy một nam nhân, trong nhà không có người đàn ông thì biết sống sao đây. Đừng có khóc nữa, ta còn chưa làm gì các ngươi. Lý Thị, còn bàn chuyện khác, chỉ nói riêng chuyện ngươi nợ tiền. Ta đến cửa mấy lần ngươi đều trốn tránh không gặp. Hôm nay nói cho rõ ràng, 5 nặng vốn, 3 lạng lãi. Hôm nay nếu không trả, ta tuyệt đối không để yên. Bà ấy ngày đêm làm thuê vất vả, lấy đâu ra thời gian mà ở nhà tiếp. Ta không phải định quỵt 8 nặng bạc của ngươi. Nhìn xem nhà này có giống nhà có ba không? Xin khất thêm vài ngày nữa đi. Lưu bà còn nói đỡ cho họ. Đừng trách ta không nể tình đồng tộc. Càng khất lãi càng nhiều, họ càng không trả nổi. Một góa phụ nuôi nhiều con như vậy làm cái gì? Trả không được thì lôi một đứa nha đầu đi trừ nợ. Lý Thẩm dỗ dành 3 đứa trẻ, che chở chúng ra sau lưng, thân hình mảnh mai bỗng bộc phát khí thế mạnh mẽ lạ. Bà, nói lý với chúng vô ích, đa tạ bà đã giúp đỡ, để tôi tự nói với chúng. Ha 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 ha, còn đạo lý gì nữa? Một câu thôi, trả bạc hay là giao người? Đây là 2 lạng bạc tiền 6 phân bạc lẻ. Hôm nay tôi trả cho các người, phần còn lại để tôi trả dần. Chỉ xin các người đừng đến gây chuyện nữa. Chỗ này để lãi còn chẳng đủ mà đã muốn đuổi bọn ta đi sao? Ánh mắt Lưu Lão Ngũ hung tợn liếc tới liếc lui giữa Đinh Đại Tú và Đinh Nhị Tú. Liễu Nam Nam sao lại không? Bọn chúng hôm nay chính là nhắm vào hai chị em. Thẩm, đừng phí lời với chúng. Thẩm vẫn chưa nhận ra sao? Bọn người này không có lương tâm, hôm nay không giải quyết dứt điểm, sau này gia đình Thẩm sẽ chẳng có ngày bình yên. Không cầu xin chúng thì biết làm sao đây? Mẹ con ta đều là những kẻ mệnh khổ như nhau. Chuyện hôm nay không liên quan đến cháu. Mau về nhà đi, đừng để chúng ghi hận lên cháu. Nếu không sau này cháu đi lại trong thành sẽ khó khăn lắm. Nương, chúng con đã ăn bánh thịt và kẹo của Liễu tỷ tỷ rồi. Nương hãy để Liễu tỷ tỷ ăn cơm xong rồi hãy đi ạ. Mau đi con, sau này có dịp hãy lại đến nhà Lý Thẩm làm khách. Liễu Nam Nam cảm thấy vô cùng giữa lúc nguy nan bị bao vây, bà vẫn một lòng khuyên mình rời đi. Lúc này nếu thực sự bỏ đi, Liễu Nam Nam cả đời này cũng không yên lòng được. Chẳng phải chỉ là 8 nặng bạc thôi sao? Thực sự không trả nổi. Gọi Lý Húc đến làm chứng. Hôm nay ta sẽ trả nợ thay cho Lý Thẩm. Một con nhỏ vắt mũi chưa sạch định làm gì đây? Đòi làm hiệp khách trả nợ sao? Ngươi lấy cái gì mà trả? Hay là ngươi muốn thay cho tỷ muội họ Đinh bán mình cho ta? Ha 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 ha. Liễu Nam Nam không nói hai lời, đồng tiền đồng mang trên người lên tiếng kêu len keng. Thẩm hãy vượt qua cửa ải này, tháng sau này vẫn còn dài mà.
Các con hôm nay cũng đã thấy rồi đấy. Sau này Liễu cô nương chính là đại ân nhân của nhà ta. Bất luận lúc nào, ơn nghĩa ngày hôm nay các con cũng không được quên. Ba tỷ đệ rưng rưng nước ánh mắt nhìn Liễu Nam Nam càng thêm phần sùng bái và Lý Thẩm. Trước ánh mắt tức tối của nhóm Lưu Lão đã giao một nắm bạc vụn cho Lý Húc. Tổng cộng là 7 lạng 2 tiền 8 phân 4 ly. Ha ha ha, chừng này vẫn chưa đủ 8 lạng đâu. Còn ai muốn làm kẻ ngốc đứng ra trả nợ cho Lý thị không? Hi hi hi, phần còn lại trả bằng tiền đồng nhé. Ngươi giúp ta tính xem còn thiếu bao nhiêu tiền đồng nào. Tính cả phí đổi sang bạc vụ nữa, vẫn còn thiếu 800 ban tiền. Chỗ ta hiện giờ chỉ có hơn 100 ban. Chẳng lẽ phải đến tiền trang hàng phòng rút tiền sao? Nếu vậy, sẽ rất dễ bị lộ chuyện. Mình có tiền gửi tiết kiệm ở tiền trang hàng phong. Vạn nhất đám du côn này nhắm vào mình thì càng phiền phức hơn. Lý nương tử, chỗ ta còn 300 ban tiền đây. Cô cầm lấy trước đi, sau này rồi từ từ trả. Lý Thẩm lập tức rưng rưng nước rồi Lưu Lão Ngũ buông lời đe dọa đầy ẩn. Hàng xóm láng giềng dù muốn, vậy mà Lưu bà lại chẳng làm điều đó. Đưa ra 300 ban tiền, khác nào tặng than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi. Lưu bà, ơn lớn không lời nào. Sau này tôi nhất định sẽ hiếu kính bà như người thân ruột thịt. Đa tạ Lưu bà, đều là những đứa trẻ ngoan, thiếu đi đứa nào trong số này. Không chỉ như cắt thịt của mẫu thân các cháu, như cắt đi khúc ruột của bà già này vậy. Có 300 ban này, cộng thêm hơn 100 ban của Liễu cô nương, thì chỉ cần thêm hơn 300 ban nữa là đủ rồi. Lý Thẩm quay người vào phòng, lấy ra 300 ban giao cho Lý Húc. Lý Húc đem 8 sâu tiền đồng và hơn 7 lạng bạc vụn, tất cả cùng giao tận tay Lưu Lão. Ngươi kiểm tra đi, 8 lạng không thiếu một xu. Lưu Lão Ngũ đâu còn tâm trí bị mọi người vây xem cảnh ức hiếp hai tiểu lại còn bị Liễu Nam Nam và Mặt không phải bị tiền chưa tới. Hắn đã sớm muốn chuồn khỏi đây từ lâu. Hắn rút từ trong ngực tờ giấy nợ quăng vào người Lý Húc rồi lùi mất. Điều tra xem nha đâu đó là người phương nào. Sau này để ông đây gặp lại, xem ta thu thập nó thế nào. Nhóm Lưu Lão Ngũ vừa đi khỏi, Lý Húc liền đem giấy nợ trả lại cho hàng xóm vây quanh an ủi vài câu rồi cũng tản đi. Đại Tú kéo Nam Nam, muội đến tìm Lý Thẩm là có việc muốn bàn. Vừa hay lúc này kẻ xấu đã bị đuổi đi. Người xem náo nhiệt cũng đi rồi, chúng ta cũng nên nói chuyện một chút. Cô nương tốt bụng, số tiền này em là ta phải mất mấy năm mới trả hết. Hi hi hi, trước tiền bọn này không vội đâu ạ. Lý Thẩm có tìm được công việc ổn định chưa? Cuối năm tìm việc làm thuê lặt vặt, chứ việc làm ổn định thì khó lắm. Ôi, chỉ đánh tới đâu hay tới đó thôi. Dù sao sức khỏe Thẩm vẫn còn. Đại Tú cũng đã lớn rồi, gắng gượng thêm 2 năm mẹ con Thẩm cùng đi làm thuê, mọi chuyện sẽ ổn hơn thôi. Nam Nam nhìn ba mẹ con gầy. Lý Thẩm nói thì nghe nhẹ. Cuộc đời này đâu có dễ dàng gắng gượng đến thế. Thẩm làm ở đậu phụ phường mấy năm rồi, liệu Thẩm tự mình mở tiệm đậu phụ có được không? Xây đậu phụ là việc nặng nhọc, không có lừa thì một mình Thẩm làm không xuể, mà mua một con lừa thì vốn liếng lớn quá. Hi hi hi, trước Tết ta chưa thể chắc chắn ngay, nhưng sau Tết ta sẽ xem thử chúng ta có thể cùng góp vốn mở tiệm đậu phụ không. Vốn liếng ta lo, địa điểm thì dùng mảnh sân này của nhà Thẩm, việc làm và bán sẽ do Thẩm thấy thế nào. Lý Thẩm mừng rỡ vang hỏi kỹ. Nam Nam liền kể lại chuyện lần trước mình mua chế biến thành cháo, rồi bán được giá cao cho nhà họ và hẹn định thời gian giao hàng, nói rõ với Nam Nam nói sau. Lý Thẩm cùng Đại Tú, Nhị Tú đều vô cùng phấn khởi. 10 ngày nữa ta sẽ đến Hứa phủ giao trao, lúc đó ta sẽ ghé qua nhà Thẩm. Liễu Nam Nam chuẩn bị cáo. Lý Thẩm bảo nàng chờ một lát vào phòng, rồi một lúc sau mang một tờ giấy nợ. Nam Nam nhìn qua, đúng là giấy nợ, khi số tiền mà Nam Nam trả thay bà cho Lưu Lão. Xin Liễu cô nương hãy nhận lấy cho. Thân thiết cũng phải tính toán rõ ràng. Cầm thứ này, con yên tâm, ta cũng yên tâm. Vậy thì ta không khách sáo nữa. Dù sao Thẩm cũng đừng quá lo. Số tiền này cứ thông thả mà trả. Hiện tại ta cũng chưa cần dùng đến tiền ngay đâu. Tỷ, sao giờ này tỷ mới về? Là mọi người lo chết đi được. Nếu tỷ còn chưa về, là muội đã định vào thành tìm tỷ rồi đấy. Hi hi, gặp chút chuyện nên bị muộn thôi. Sau này tỷ vào thành em là thời gian để cũng không cố định được. Giờ chúng ta đã chính thức làm ăn buôn bán rồi, đâu thể lúc nào cũng suôn sẻ được chứ. Tỷ, lần sau vào thành cho muội đi cùng với nhé. Cái đêm chúng ta ngủ lại trong hang núi đó, trong mơ có một ông lão đã cho muội ăn một viên đan dược. Giờ muội thấy mình khỏe lắm đấy. Muội cứ ở nhà trông chừng Vân Đào cho tỷ là tỷ yên tâm nhất rồi. Và lại việc trong thành tạm thời cũng chưa, cứ đợi qua Tết rồi tính sau nhé. Ôi, Liễu Gia Gia đang hầm tức giận đi tới kia. Nam Nam đương nhiên hiểu rõ mình tiêu sạch tiền bán trao đã đến tay Gia Gia rồi. Hi hi hi, Gia Gia, ông đừng mắng người, cũng đừng trách cháu tiêu tiền vào những việc cần tiêu mà. Ông đừng có vừa nghe nãi nãi xúi giục vài câu đã tới đây chút. Món trao này cháu đã nhận được đơn đặt hàng rồi, sau này còn phải làm nhiều, cho cần dùng đến tiền sẽ còn nhiều hơn. Ông có muốn quản cũng quản không xuể đâu. Số tiền đã tiêu rồi thì thôi ta không. Nhưng sau này nếu cứ tiêu tiền vô tội vạ mà không rõ lý do thì đừng trách ta đánh cháu. Nếu món trao đó đã làm nên chuyện, vậy hãy giao cách làm lại cho đại bá nương của cháu. Vừa hay đại bá cháu đang làm việc trong thành, hai người họ cùng nhau bán trao ở đó, cũng sẽ là một nguồn thu nhập lớn đấy. Gia Gia, đây là ý của nãi nãi hay là đại bá nương tự mình để ra vậy? Hai người họ đúng là đang nằm mơ. Cách làm trao này dù cháu có đem tặng cho người dân qua đường, cũng tuyệt đối không đời nào cho đại bá nương đâu. Ông bảo bà ta đừng hòng hóng hốt được chút lợi lộc nào từ cháu. Vậy cháu hãy giữ bí mật công thức đó trong lòng đi. Ngoại trừ Thế Hoa và Vân Đào ra, đừng dạy cho bất kỳ ai. Như vậy mới có thể duy trì việc buôn bán lâu dài. Sau này cuộc sống của ba tỷ muội cháu cũng có nơi nương tựa. Liễu Gia Gia đến nhà, lúc mắng đòi đồ thì Nam Nam có thể khi ông vừa hạ giọng nói lời tình cảm, Nam Gia lại thấy không. Cháu biết rồi ạ, trời cũng muộn rồi. Gia Gia hãy về trước đi.
Đứa cháu gái này tâm cao khí ngạo, việc gì cũng xem ra là mình không quản nổi nữa rồi. Tỷ tỷ, lần trước tỷ làm trao có ai nhìn thấy không? Cẩn thận đừng để người ta hỏng mất đấy. Thêm, ngoại trừ gói gia vị lần trước đem tặng cho Thái thì có khả năng sẽ bị lộ bí mật, còn lại thì không vấn đề gì. Thái lão chắc chắn là vẫn chưa ăn đâu. Hay là chúng ta đi đòi lại đi. Muội đồng ý, nhưng mà ai đi đòi đây? Ba tỷ muội cùng hướng ánh mắt về phía Mộc Như Yên. Trời đất ơi, mọi người không định bắt tôi đi đấy chứ? Ôi, đúng là số khổ mà. Không lâu sau đó, Mộc Như Yên thản nhiên cầm gói gia vị quay về. Mọi chuyện không hề giống như ba tỷ muội dự đoán. Cô sẽ bị Thái lão dùng gậy đánh một trận. Sao lại xui xẻ thế này? Đồ đã tặng cho Thái lão mà lại đi đòi về. Bà ấy không tức giận sao? Ha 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 ha. Như Yên tỷ thật là lợi hại quá đi. Nếu làm muội đi, Thái lão chắc chắn sẽ đánh muội cho xem. Làm gì đến mức đáng sợ như vậy? Nói năng nhẹ nhàng, Thái lão vẫn là người hiểu đạo lý. Tôi chỉ bảo với bà là vì muội muốn làm thiên trao mà lại thiếu ra. Thế là bà ấy chủ động đưa lại cho ta. Hi hi hi, thế thì đúng là chúng ta đã trách lầm Thái lão. Lần sau Phượng Thành nhất định mang cho bà ít đồ ngon. Còn có Vân Đào nữa, cũng phải mang đồ ngon cho Vân Đào. Làm sao mà quên được cái đồ hàm ăn như đệ chứ? Không phải Vân Đào muốn ăn đâu, là cái bụng nhỏ này muốn ăn đấy ạ. Khiến cho Nam Nam và mấy người đều bật cười.